Sorry, cái đó giữ cho anh độc lập. Good evening, gentlemen. With us is the head coach of Indonesia, Coach Rudolph Neri. Coach, your thoughts about the game? Oke ya, terima kasih. Pertandingan tadi kita melawan Vietnam. Kita tahu kualitas Vietnam, ya, dia termasuk di ASEAN. Juga di ranking di FIFA mereka terbaik. Jadi mereka juga punya kompetisi. Di Indonesia kita belum punya kompetisi, kita baru mulai. Jadi kita datang kemarin, kita pemain-pemain belajar dari mereka dan punya pengalaman itu yang sangat penting bagi kita untuk sepak bola Indonesia. First of all, thank you for everyone for being here. As we all know, Vietnam is considered to be one of the best in ASEAN, and even in the FIFA World Ranking. They've already had their competition for many years, but us, it just started. And we're basically using this experience to fix ourselves for the future and for the future of women's football in Indonesia. Okay, questions? Yes? So, do you think the next game you can win Thailand or to go to semi-final? Menurut coach, kita bisa menang nggak di game selanjutnya melawan Thailand? Kita harus realistis. Kemampuan tim Thailand lebih bagus dari tim-tim yang ikut dalam kompetisi ini. Karena kita tahu Thailand adalah salah satu negara dari ASEAN yang ikut di Piala Dunia kemarin. Jadi pasti kualitas pemain-pemainnya juga lebih bagus. Tapi kita akan berusaha, kita akan evaluasi kekurangan kita. Kita lihat juga pemain-pemain yang belum main hari ini, yang sehat, kita akan turunkan dalam pertandingan berikutnya. So firstly, we have to be realistic. Obviously, Thailand is one of the best teams in this whole competition since they actually play in the World Cup. But we're going to try our best. We're going to evaluate through the game today, and we might put in the players that we haven't put in today, and to see how the game improves for our side. Yes, questions? I was surprised with the big loss today. Sorry? I was surprised with the big loss today. That's great. Ya, kaget karena kita kalah. Ya, terus terang kita kalah 6-0, tapi seharusnya 3 gol itu karena kesalahan kita sendiri, itu bola-bola mati. Dan 3 gol itu memang murni karena mereka kerjasamanya. Okay. So, 3 of the goals, yeah, they played really well from feet to feet. It's like a beautiful process. But the other 3 goals, it's from
set pieces, free kicks, and the coach thinks that we shouldn't have let that happen. It's like a mistake on our side. Any more questions? One question for you. Yeah. Can you explain the reason why you have very, very good English? I go to school in London. Yeah, so I'm just going back here for SEA Games. That's very good. Congratulations. So you're also playing in London? Yes, You're number 4, right? yes, I'm number 4. Berarti How old are you? persiapan untuk tahun depan. I just turned 16 this year. 16. So you're part of an academic, like Leicester, Manchester United. I'm there for school purposes, but if I were to join a club, I wouldn't mind. Although I went there because I got a scholarship. Pasti dia main buat lawan Thailand. More questions? So do you think that our women football can play in the Euro? I think that we have so much talent. I got there and I was scared to death. I was like, okay, I'm here for school, but then suddenly I got a trial from a club. I didn't expect it at all since I was just there for school. But then I played with them. Our young players, we can make it in Europe. No doubt. No doubt we can make it in Europe. It's just that we have to be brave enough to move thousands of kilometers away from our family and live so far away from them. That's just all we have to do. But then if we get through that part, get through the homesickness, then I'm pretty sure we can make it out there. Yeah. So what about our chance in World Cup? We got this. I mean, come on. Thailand in World Cup, that's something. They're like an ASEAN country. They're not even like, they're like, I guess people would consider them not to be like good enough to go there, but then they went there, they played really well, and other Asian countries, I'm pretty sure will follow in the future. Sorry for the question. We have a good league for women in my country, in Vietnam. Vietnam. Would you like to try? I'm still very young. I'm 16. I want to focus on school first. But then when in the future, we don't know what's going to happen. But for me right now, it's school. Yeah. Okay. You said earlier that you were tagged for a football club. So maybe the name of the team. Sorry? You said earlier that you were. Oh, I went through a trial with West Ham. There was basically complications with if they were to sign me because I'm a foreigner, basically. But yeah, I went through a trial phase with them. Okay, last one question. Yeah, that's one question. Yeah, I think the next month is very important with your team, right? Because Thailand is strong team. They draw 1-1 with Vietnam. So, do you have any strategy to face to the Thailand in the next game? Kita punya strategi yang bagus melawan Thailand di permainan selanjutnya karena mereka tuh kuat, tim kuat. Ya, saya kira kita seperti tadi kita bagaimana caranya bisa bertahan. Nah, kita melakukan counter, mungkin satu-satunya jalan itu aja yang kita bisa, dan juga kebugaran pemain itu yang pemain-pemain yang sehat. The coach thinks that we have to focus more on defending, not making funny mistakes, and then doing the counter because that's our only shot. And we're gonna have to hope that everyone's fit for the game. Yes, we hope you will lucky when you Thank you. with Thailand. Thank Thank you. you very much. Thank you very much. Thank you. Thanks. Thank you to players. Number 4. Đẹp quá. 16 tuổi. Em chưa 16. Cái này nó bị Nó đang đi học ở trường của nó, nó không biết gì cho
we have the coach of the team Việt Nam, Coach Mai Đức Chung. Coach, your thoughts about the game? Chủ nhân sách trận đấu. Và cái trận đấu này thì phải nói là chúng tôi cũng thắng quá dễ dàng. Trình độ của Indonesia thì rõ ràng không bằng Việt Nam, cho nên là thành ra một cái trận đấu này thì chúng tôi thắng như là trận đấu gặp thôi. Thế nhưng mà tôi đưa ra 3 cái yêu cầu. Cái thứ nhất này, không bị chấn thương, không bị thẻ, và có tỷ số cao đồng thời là có 3 điểm. Thì tất cả những cái điều đấy thì chúng tôi đã làm được. Nhưng tôi muốn là sẽ ghi thêm một thắng hơn nữa, vì chúng ta cái đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam chúng tôi còn đỡ nhiều cơ hội quá. Hiệp 2 thì có vẻ trùng xuống, nhau nhiều quá và trùng xuống, nên chính vì thế là về tất cả tỷ số thì có thể là đập rồi, tại vì chúng tôi Việt Nam đá trước Thái Lan, trên là cái tỷ số cũng chưa biết được Thái Lan đá như thế nào, trên là chúng tôi mong muốn là có nhiều bàn thắng hơn nữa. Any questions from the floor? Yes, sir. Thưa ông, ở trận đấu đầu tiên gặp Thái Lan thì chúng tôi thấy Hải Yến chơi chưa ấn tượng, và ngay trận đấu ngày hôm nay thì Hải Yến cũng chưa thể hiện được hết những cái gì mà ông mong đợi cũng như là được 100 đợi. Vậy thì trong thời gian tới ông sẽ sử dụng Hải Yến như thế nào và có cái biện pháp nào để đưa Hải Yến trở lại cái phong độ tốt nhất của mình? Vâng, cái phong độ. Xin lỗi, hoàn chỉnh cái câu trả lời của chú rồi, tại có mấy câu đầu tiên của nói. Sorry, English man, you need the answer. So for the match today, it's a not so very difficult match for our Vietnam team. For the match we have three purpose. The first one, that is we must have winning. We not receive any caution or any cut, and we should have a high result, 3 points. And we already finished all the targets that we put before the game. Actually, we would like to score more goals, but we couldn't. And in the second half, our team formation a little bit lower. The score of the goal is okay, but because Vietnam plays again before Thailand, therefore we still wish for more goals for this game. Okay. Questions? Okay, hold on. Phong độ vận động viên nó tùy thuộc vào từng trận đấu mà. Tôi nghĩ là tôi không dám chắc cái phong độ của Hải Yến, rồi sẽ dần dần nó hồi phục lại, rồi cô sẽ nhận được ra. Thế tự vận động viên phải, nếu là vận động viên chuyên nghiệp thì phải nhận được cái điều đó. Tôi mong rằng chúng tôi có cái thời gian nghỉ ngơi tới đây 6 ngày thì cô sẽ lấy lại phong độ tốt hơn. The question from media is about the performance of our striker number 12. Because on the first and on the second game, her performance is not so very excellent. So the response from the coach, the performance of each player will depend on match by match basis, and if they are professional player, they must improve by themselves. So we have a 6 day. We have a next game. Therefore, we hope that she can be back to her highest performance. Hôm nay thì trận trước thì mình hòa Thái Lan, mình tưởng 500 triệu vòng xoay thì mình thắng, thì chú có thể tiết lộ là đội tuyển nữ được bao nhiêu tiền? Tôi chưa hỏi ý kiến trưởng ban, cái này là trưởng ban quyết định, tùy cá nhân trưởng ban thôi. Cái đấy là do hạt tâm, tôi không phải hỏi. Nhưng mà khung lúc đầu là thắng 400 triệu luôn. Vâng, cái khung là trưởng ban nói là nếu thắng là 400 triệu. Thế nhưng mà tôi chưa xin ý kiến, có lẽ là để chờ khi nào về. The question is for the bonus of Vietnam team after this match, but actually the chairman of the Vietnam Women Football Committee not yet made a confirmation. Therefore, it will depend on his decision. hôm nay thì Wait. Yeah. Today, congratulations. Excuse me. em hỏi trước nhé. Yeah, congratulations for Vietnamese team today. Today many people have come to support for our team, and even one family in Philippines support for our team 100 kilogram of fruit.
that's very amazing to join international sport here. Something about that. Mike dịch tiếng Việt thì lại cho mọi người. Hôm nay thì có rất nhiều các cổ động viên đến và trong đó có cả những cổ động viên của Philippines và nhiều kiều bào ta đang làm việc ở Philippines và họ đã mang đến tất cả 100 kg hoa quả đến. Thì ông cảm nhận như thế nào về cái tình cảm của các cổ động Vâng, tôi thì đã phát biểu những cái lần trước khi mà các cổ động viên Việt Nam mang cái ăn sang, chúng tôi rất là cảm động. Những cái tình cảm của kiều bào nước ngoài xa tổ quốc khi mà có người Việt Nam đến đây thi đấu một cái giải như thế này mà đã tận tình và mang đến những cái hoa quả thức ăn đến cho đội tuyển Việt Nam. Những người làm chuyên môn như tôi và huấn luyện viên như tôi rất là cảm động và một lần nữa thay mặt đội xin cảm ơn tất cả những Việt kiều, những kiều bào sinh sống ở nước ngoài và những người Việt Nam từ ở Việt Nam sang đã đến sân cổ vũ cho chúng tôi và đặc biệt hôm nay là rất đông, hơn trận trước chỉ có một người. Chính vì thế chúng tôi hưng phấn rất là nhiều và từ tấm lòng chúng tôi thay mặt đội xin cảm ơn. viên. Này là 40 lần. We feel very emotional from the support of the Vietnamese people who are living in Philippines and also the Vietnamese people coming in Philippines to support the game. On behalf of the whole team, I would like to express the sincere thanks to everyone who coming for today for supporting the game. Okay, last one question. Yes. In relation to this question, how do you feel that other Filipinos are appreciating this sport of football, especially this is basketball? Sorry, can you again? So in relation to this question, In what? In relation to this question, so how is it like that the Philippines are now embracing the sport of football, despite the fact that this is more known to be a basketball nation? You mean that? You mean that the basketball is more? I mean, how is it like that the Philippines are now embracing this sport, that are now appreciating this sport of football? Can you speak more clearly so that he can? What is your reaction? The Philippines now is embracing football. Embracing. Yeah. You mean more appreciating football. Appreciating football. Yeah, since that this country knows more basketball. Is related to this question. Yeah. Tức là ở Philippines thì bóng đá là môn thể thao đầu tiên. Thành ra là cảm thấy như thế nào khi mà cái giải đấu lần này giống như là mang bóng đá nó phổ biến hơn so với nước Philippines. Vâng, tôi biết nước Philippines ấy, cái môn bóng đá không mạnh và mọi người không để ý lắm. Chủ yếu là basketball, bóng rổ và đứng bốc, vân vân. Và cái đại hội thể thao lần này ấy, thì cũng mang đến cái nguồn cổ vũ cho những người Philippines hiểu rõ hơn về bóng đá, về cái sôi nổi, về cái mà thu hút khán giả hơn ở trên sân. Và tôi mong lần này thì mọi người Philippines sẽ chăm chú hơn và đầu tư cho bóng đá nhiều hơn như các môn khác. Thật ra mình nói các bạn, bây giờ mình nói các bạn bây giờ là Philippines, Myanmar thì là hai đội có khả năng cạnh tranh lớn nhất. Mặc dù nó chưa kết thúc nhưng có thể đánh giá là sơ qua như vậy. Theo thì ông đã muốn gặp đối thủ nào giữa hai đối thủ này? Có lẽ là hai đối thủ này chúng tôi đã từng gặp ở AFF Cup vừa rồi. Chắc là đối thủ nào chúng tôi cũng sẽ thi đấu thôi, bất kỳ đối thủ nào. Tại vì đã xác định là chúng tôi sẽ cố gắng phấn đấu từng trận một, kể cả Philippines và cả Myanmar. Và hai đội này đều xứng đáng và chúng tôi cũng đã phán đoán trước được cái điều này. Trên là và chúng tôi chưa biết là gặp đối thủ nào cả. Trên là bất kỳ hai đội nào để chúng tôi sẵn sàng thi đấu. For the answer for the question, so we know that here in Philippines the football is not so very strong, and the most popular is boxing and the basketball. Therefore, we hope that in this SEA Games we bring the supporter more close to the stadium, and even attract more the supporter from Philippines, and especially for the Philippine football, will be more investment in the football. And for the last question from the media, what your expectation for the next opponent between Philippines and Myanmar in the Group A? So because we already played against Philippines and Myanmar in the recent game, and
as I declared before, we will try match by match, day by day. Therefore, whatever team coming qualify, we will play. We will try our best. Okay, thank you. Okay. Thank you very much. Big rồi. Questions? You can ask questions in the mix. Thank you. Thank you, Mr. Chung. Chú là phải đánh tennis hơi bị nhiều nên là 6-0 nguy hiểm quá. Bye bye.